Ngày tôi chào đời, tứ hải bát hoang đều lặng im luôn. Hóa ra tôi lại là người. Khác gì hai người sinh ra một con sâu đâu chứ. Mẹ tôi ngó tôi chằm chằm cả buổi. Rồi sờ sờ bụng, thứ này không phải ký sinh trùng đấy chứ, vứt đi thôi. Tôi gật gật đầu đồng ý. Túm chân tôi kéo ra ngoài. Xẹt một cái, không biết bao lâu sau, tôi bỏ một phát rơi xuống biển. Rồi chìm nghỉm luôn, đạp chân hai cái lại nổi lên. Mệt quá dừng lại tí, lại chìm xuống tiếp. Chẳng biết qua bao lâu, ba mẹ tôi cuối cùng cũng tới vớt tôi lên. Họ kiểm tra cả buổi, thấy trong bụng mẹ chẳng còn đứa nào khác. Hóa ra tôi là con ruột thật, dù hơi thất vọng vì tôi không phải rồng, nhưng vẫn nhặt tôi về nhà. Ai bảo tôi hiếm có đâu nào, thế nên mỗi lần có khách tới, ba mẹ tôi đều bảo tôi ra biểu diễn. Tôi bước 2 bước, họ đã tròn mắt ngạc nhiên. Ôi, biết đi luôn, thông minh ghê. Tôi ngồi xuống khóc. Họ lại tấm tắc khen, khóc nghe giống y con rồng con luôn đấy. Đến khi tôi lớn lên, trông càng xinh xắn, họ lại thở dài tiếc nuối. Tiếc thật, lại là người. Tôi tức muốn phát điên. Mà họ vẫn trầm trồ. Nó hiểu được lời luôn kìa. Dù tôi là người, nhưng tôi không ngốc đầu nhé. Thế là tôi bắt đầu tự nhốt mình. Chẳng gặp ai hết. Chưa tới 3 ngày đã đói meo. Cuối cùng cũng thấy sắp xong đời. Thì anh trai yêu quý của tôi hùng hục chạy vào. Em sao lại không ăn gì thế? Lỡ đời quá thì sao nổi. Giờ thì hay rồi, anh cho em uống thuốc tiên đây. Giờ em có thể 100 năm không cần ăn. Tôi chỉ muốn ngất xỉu luôn cho xong. Mà anh tôi cứ lắc lắc tôi. Vui không nào? Vui cái gì nổi chứ? Vừa đói vừa chẳng chết được. Thà chết quách còn hơn. Chết thì chắc chắn không được đâu. Ba mẹ tôi đi cửa sau nhờ cả Diêm Vương. Nói dù tôi có đi chăng nữa, họ cũng kéo tôi về lại. Đã không thể buông xuôi, thì tôi đành cố gắng vậy. Học phép thuật nửa năm, thuộc lòng luôn khẩu quyết. Mà vẫn tệ như thường. Không đúng nha. Hay là tôi học sai cách rồi? Ba tôi trầm ngâm chẳng nói. Mẹ tôi thì ngượng ngùng. Tộc rồng bọn ta sinh ra đã biết phép thuật. Chẳng cần học sao đâu mà. Không có thật sao, nhưng họ vẫn giúp tôi tìm hiểu. Cuối cùng rút ra một kết luận. Tôi không có nội đan. Học không nổi đâu, anh tôi thấy tôi buồn thiêu. Về bảo với tôi, anh tìm được chỗ hay cho em rồi. Hay cỡ nào? Đi với anh nào, anh tôi lôi tôi bay vút lên. Tôi há miệng nuốt đầy gió. Vừa đáp xuống đã ông cây nôn thốc. Anh tôi dẫn tôi gặp người ta. Lúc đó tôi mới biết anh tìm cho tôi một người tu luyện siêu giỏi. Đại ca ấy bảo, em là người. Biết đâu học kiểu người lại được. Tôi nghĩ cũng có lý ghê. Phép rồng không dùng được. Vì tôi đâu phải rồng đâu. Anh tôi thông minh quá trời. Xong xuôi, người tu luyện ấy bảo tôi theo học trò của anh ta luyện tập. Tôi học siêu chăm chỉ. Anh sư huynh dạy cũng tận tình. Thoáng cái đã 3 năm trôi qua. Tin vui là tôi vẫn thuộc lòng các khẩu quyết. Tin buồn là tôi vẫn chẳng dùng được gì. Đại ca kiểm tra cho tôi, rút ra một kết luận. Tôi không có đan điền. Trời ơi, tôi là cái giống gì sót lại thế này. Đại ca bảo anh ấy dạy tôi không nổi. Bảo tôi về nhà đi, còn trả lại học phí anh tôi đóng. Sau này đừng nói từng học ở Bồng Lai nhé. Có lẽ đại ca thương tình. Nói một câu an ủi tôi. Dù em thiếu sót bẩm sinh, nhưng ít ra em hiền lành. Khác gì khen con nhà người ta khỏe mạnh đâu chứ. Nhưng không sao, ba với anh đã bàn xong xuôi rồi. Dù em thế nào, bọn anh cũng sẽ lo cho em tới cuối đời. Tôi liếu lo hỏi lại ý là sao vậy? Con là người mà. Dù không như người thường chỉ sống 100 năm, nhưng chắc chắn không thọ bằng tộc rồng bọn ta. Vài ngày sau khi về, tôi mới phát hiện anh trai mất tích. Hỏi chủ cá chép đỏ trong sân mới biết. Tộc rồng với tộc phượng liên hôn, mà anh tôi lại trốn mất. Tộc phượng không ý kiến gì sao? Chắc không, vì tiểu thái tử bên họ cũng chạy luôn. Tiểu thái tử cơ à? Sao phải câu nệ nam nữ chứ? Tôi nghĩ cũng đúng ha. Rồng thì kiểu gì chẳng hiểu được. Sau đó, tôi sống ngày ngày đếm ngọc trai, đếm vàng. Dù sao tôi cũng vô dụng mà. Tôi hỏi mẹ, con hết cứu nổi rồi đúng không? Con là công chúa nhỏ của tộc rồng bọn ta. Sao lại hết cứu được chứ? Nhưng con chẳng biết làm gì cả. Bé con biết đếm tiền mà. Đếm nhanh lại đếm giỏi nữa. Tôi ra sân chơi ném sỏi xuống nước. Thấy ba mẹ với cả tộc vút vút bay lên trời. Sao thế nhỉ? Hình như thái tử gặp chuyện rồi. Điện hạ không cảm nhận được sao? Tôi chả cảm thấy gì hết luôn. À quên, điện hạ là người mà.
Tộc rồng có thần giao cách cảm. Không chỉ tộc rồng thôi đâu. Các tộc khác cũng có. Điện hạ cũng biết đấy. Ngày nay con cái các tộc càng ngày càng ít. Không để ý kỹ, mất thì sao nổi. Tôi hoảng lắm luôn. Lo cho anh trai. Nhưng tôi chẳng làm được gì. Chẳng ra ngoài được. Đi qua đi lại. Chú cá chép đỏ an ủi tôi. Tộc rồng mệnh cứng lắm. Dù điện hạ có gặp chuyện, thái tử vẫn ổn thôi. Ý chú tốt đấy. Nhưng không cần nói đâu. Mọi người về hết rồi. Tôi hí hửng chạy ra. Thấy anh tôi trong tay, ôm một cô gái đầy vết thương. Họ thấy tôi, trông như có gì khó nói. Tôi lên tiếng trước. Hay là cứu cô ấy đi đã. Anh tôi lúc đó mới giật mình phản ứng. Mẹ tôi đi ngang qua. Xoa đầu tôi, đáng thương quá. Tôi ngơ ngác chẳng hiểu. Tôi ổn mà. Đáng thương cái gì chứ? Tôi hỏi mấy người trong tộc đi cùng. Mới biết cô gái anh tôi ôm là em gái anh ấy. Con gái của ba mẹ tôi. Vậy tôi là ai? Mọi người lắc đầu. Không phải chứ, sao mà đâu ra mơ thế này? Tôi nghĩ tới nghĩ lui. Tôi rõ ràng là mẹ tôi sinh ra, mà cô gái kia thật ra là rồng vàng. Giống hết tộc trưởng. Cô ấy còn có cảm ứng huyết mạch với tộc trưởng và phu nhân. Trông cũng giống phu nhân lắm. Mọi người xì xào bàn tán, tôi sắp xếp lại mọi chuyện. Đúng là không có gì sai thật. Ba tôi là con rồng vàng duy nhất trong tộc. Anh tôi giống mẹ. Tôi cứ tưởng mình là đồ Nhật về, hóa ra tôi là giả thật. Bé con đừng lo. Bọn ta sẽ nuôi con mà. Dù con không phải con ruột của tộc trưởng. Nhưng cũng không sao đâu. Dù gì bọn ta cũng chấp nhận em là người rồi. Thêm chuyện không phải con ruột cũng chẳng to tát gì. Đúng vậy, đằng nào em cũng chẳng giỏi gây rối. Làm người thường cũng tốt mà. Nghe hơi chạnh lòng tí. Nhưng nghĩ lại thì cũng đúng thật. Tôi cảm ơn mọi người. Rồi đi tìm ba mẹ. Đến trước cửa, thấy anh trai ngồi thẫn thờ trên bậc thang. Cô ấy không sao chứ? Chắc là không sao. Dù trông có vẻ nghiêm trọng, nhưng em biết đấy, bọn anh da dày thịt béo lắm. Em biết mình không phải con ruột rồi. Không sao, dù gì em vốn khác bọn anh mà. Tôi hỏi thêm chút nữa, anh với cô gái đó quen nhau thế nào? Anh tôi líu lo kể cho tôi nghe. Không quên khen ngợi. Rồi tóm tắt lại, Tinh Tứ rõ ràng đáng lẽ là công chúa nhỏ của tộc rồng, mà lại đáng thương như rồng mồ côi vậy. Nếu không nhờ anh tôi ngắt lời, bé con. Chuyện này liên quan gì tới em đâu, em phải vui vẻ lên, nghĩ theo hướng tích cực nhé. Dù bọn anh thương Tĩnh Tứ, nhưng rồng thì da dày lắm, sống khỏe re à. Nhưng cô ấy, chủ yếu là anh với cô ấy định qua ma rồi lấy trộm bảo vật. Lỡ bị đuổi đánh te tua, em biết mà, bọn anh vẫn là rồng non thôi. Sao đánh lại mấy lão già bên đó được? Tự nhiên thấy hai người họ vừa yếu vừa ham chơi. Nhưng tôi vẫn lo cho anh. Hỏi anh có bị sao không? Tĩnh Tứ giỏi lắm. Đã đỡ giúp anh hết. Ôi, nếu cô ấy lớn lên trong tộc, ba mẹ chắc đánh anh như tử luôn. Tĩnh Tứ không sao, nhưng anh tôi bị phạt thê thảm luôn. Con tôi thì vẫn bình yên như trước. Cho tới ngày Tĩnh Tứ tỉnh lại, cô ấy trong phòng cứ ầm ĩ cả lên. Ba mẹ chẳng biết làm sao, gọi tôi qua dỗ dành chút. Tôi thì làm được gì chứ? Cô ấy hình như không chấp nhận nổi mình là rồng. Bọn ta nghĩ em chấp nhận được mình là người. Chắc sẽ có điểm chung để nói chuyện. Em qua khuyên cô ấy đi. Không sao đâu, không sao đâu. Áo mưa này phòng thủ tốt lắm. Cô ấy không đánh trúng em đâu. Tôi chấp nhận mình là người vì tôi vốn dĩ là người từ đầu mà. Nhưng cô ấy không chấp nhận mình là rồng. Cũng vì cô ấy nghĩ mình là người thôi. Nhưng ba mẹ cứ khăng khăng tôi hợp lắm. Tôi nghiến răng bước vào căn phòng bừa bộn. Tĩnh Tứ thấy tôi vào, nhìn tôi chằm chằm. Em là người trong tộc rồng đúng không? Cô ấy dọn đồ xung quanh, mời tôi ngồi. Tôi ngồi cạnh, liếc nhìn cô ấy vài lần. Thầm trầm trồ trong lòng, sừng rồng của cô ấy đẹp ghê, như vàng luôn. Thích không? Tôi ngốc nghếch gật đầu. Rồi cô ấy khóa tôi cứng đơ, còn bịt luôn miệng tôi. Tôi gào thầm trong bụng, mẹ ơi. Mọi người quên rồi sao? Cô ấy không đánh chết tôi được, nhưng cô ấy biết phép thuật đấy. Rồi thì, tôi trơ mắt nhìn cô ấy bẻ gãy sừng trên trán. Đặt lên trán tôi, cho em này, dùng đi. Sao mà đau thế này? Tôi thấy đau từ da thịt tới tận xương. Không lẽ mọc thật trên đầu tôi rồi sao?